là một chương trình truyền hình thực tế, có sự tương tác trực tiếp, chân thật và ấn tượng dành cho những bạn trẻ còn độc thân, cá tính, đang mong muốn tìm kiếm một nửa hoàn hảo của mình. Hứa hẹn đây sẽ là một cuộc cạnh tranh công bằng, hết mình và chân thật nhất giữa các ứng cử viên để chinh phục trái tim của nhân vật chính. Ứng cử viên được giữ lại đến cuối cùng, sẽ có một buổi tỏ tình độc đáo từ nhân vật chính. Người được chọn sẽ là ai? Mời quý khán giả cùng đón xem. Ở vòng 1, nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Hai em rất là ấn tượng bởi cái vầng trán cao của anh á. Nếu mà có cơ hội á, anh tập bơi cho em, nghĩ là em sẽ dễ biết bơi hơn á. Em vẫn chưa được đi Sapa. Hai người yêu nhau mà lên đó thì rất là ấm. Hôm nay, nhân vật chính của Yêu Là Chọn là một anh chàng hiện đại, năng động và khá chín chắn. Phạm Hải Anh, sinh năm 1989, hiện đang phụ trách kinh doanh cho một công ty điện tử. Anh chàng đã trải qua 3 mối tình và từng du học ở Anh về. Liệu cô nàng nào sẽ chinh phục được trái tim của Hải Anh? Và bây giờ, xe hồng sẽ đưa Hải Anh đến quán cà phê Raon 22 Đặng Hữu Phổ, Thảo Điền, quận 2 để gặp gỡ cô nàng ứng cử viên đầu tiên. Cảm giác của mình ngay từ lúc này thì khá là hồi hộp, nhưng mà cũng cảm giác rất là thú vị, bởi vì mình sắp được gặp một người mà có thể là một nửa còn lại trong cuộc đời mình. Ứng cử viên đầu tiên là cô nàng Thiên Trang, sinh năm 1992, hiện đang là biên kịch trong một nhóm tác giả trẻ chuyên viết cho các dự án phim điện ảnh và truyền hình. Cũng đã trải qua 3 mối tình và đang mong muốn có người yêu vì 3 năm rồi cô nàng không quen ai. Em thấy là khá là chững chạc nhưng mà vẫn có một cái gì đó rất là năng động. Vầng trán là thông minh lắm. Thích nhất là cái điểm đó là biết nấu ăn. Tại vì em không thích nấu ăn nhưng mà em thích dọn dẹp, cho nên hy vọng là anh sẽ nấu ăn được. Em cảm thấy rất là hồi hộp, hơi run một chút xíu. Em cũng không có chuẩn bị gì quá nhiều, chỉ là sử dụng tài lẻ của mình thôi. Hy vọng là sẽ làm ảnh ấn tượng. Chào anh. Chào em. Anh là Hải Anh đúng không ạ? Ừ, đúng rồi em. Dạ, giới thiệu với anh là em là Trang, Thiên Trang. Thiên Trang. Dạ, họ của em là Phùng cho nên là em hay đặt em là Trang Phùng, người ta hay gọi em là Trang Khùng. Trang Khùng mà. Vui thế thôi chứ em không có bị khùng. Không biết là hai người em với lại Hải Anh có thể hợp nhau hay không, nhưng mà theo cảm nhận của em thì có thể sẽ được khoảng 60% đi. Em là người ở đâu vậy? Dạ em ở Bình Thuận á anh, nhưng mà em vào đây cũng được 10 năm rồi, tại em học cấp 3 ở đây. À. Em thấy profile của anh là anh biết nấu ăn luôn. Ừ thì như anh nói mọi người, thế là con trai cũng nên biết nấu một vài món. Dạ. Cơ bản nhất là biết nấu mì. Em thì em thích ví dụ như đi chợ mua đồ về xong rồi làm đồ sạch sẽ luôn, nhưng mà cái giai đoạn nấu thì là người khác nấu, tới cái giai đoạn dọn dẹp thì em sẽ làm. Em nấu thì cũng được nhưng mà kiểu mình không tự tin lắm á. Mình cũng biết nấu nhưng mà nấu cho mình ăn thì được, nấu cho người khác ăn thì sợ. Sao em lại sợ? Thế mà mình phải đôi lần sợ thì mình mới nấu cảm giác nấu ngon hơn chứ. Với lại em ở một mình á, cho nên cũng chưa có cơ hội để nấu cho người khác ăn. Dạ, anh có một vài 2 mối tình mà vì cái tôi quá lớn á, mà em rất là muốn biết là cái tôi nó lớn là nó là như thế nào, tại vì em cũng có thể có cái tôi đó, em không biết nó có bị giống nhau hay không. Tuổi trẻ thì anh nghĩ là ai cũng thứ nhất là có những cái tôi giống như cái mà mình hay nghĩ về bản thân mình nhiều hơn cho người khác. Trong một cái mối quan hệ thì anh nghĩ nó phải có cần sự cân bằng, là mình nghĩ cho mình và mình nghĩ cho người ta nữa. Thì ở tuổi trẻ mình không có những kinh nghiệm, mình không có thể chịu cái sự thay đổi, mình là đúng nhất hoặc là mình thấy người ta là tất cả, thì cả hai cực nó đều không tốt cho một mối quan hệ. Dạ, cái đó chắc là sẽ là cái trải nghiệm, mà nhiều trải nghiệm như vậy rút ra kinh nghiệm để những mối tình sau mình không bị.
lúc đó mình sẽ không bị, mình sẽ bị cái khác thôi. Dạ, tại vì em toàn là nghe kể chứ mà cái trải nghiệm của em thì không có. Ủa em là chưa có trải nghiệm bao giờ sao? Dạ đúng rồi, tại vì những cái tình cảm của em nó thường là những người bằng tuổi hồi lúc còn đi học đại học á, chứ cho tới bây giờ thì em cũng ế 3 năm rồi. Đấy, 3 năm rồi. Mà cái lúc em quen thì cũng 1 tháng thôi, tức là ra trường rồi mới quen, nhưng mà kiểu không tìm được cái điểm nào chung hết. Nó cũng là một phần do cái duyên nữa. Dạ. Nghĩa là duyên nó quyết định rất là nhiều thứ. Nó xem mình có một người hợp hay không. Ví dụ như ngày hôm nay gặp anh đã là một cái duyên rồi. Tới đây thì em có một cái bất ngờ dành cho anh. Đó là em dẫn em gái của em tới. Em sẽ dẫn nó vào nha. Ok. Chờ xíu. Ngân ơi, vô đây đi em. Tới đây nè, tới đây nè. Đứng đây nè, rồi đứng đây ra nha. Chào anh Hải Anh đi. Dạ. Em chào anh Hải Anh. Anh chào em. Em là Thảo Ngân, em gái của chị Trang. Chào Thảo Ngân. Bé Ngân hồi tối á, chị Hai có dặn bé Ngân cái gì? Giờ bé Ngân nói với anh Hải Anh đi. Chứ giờ chị Hai ngại quá, chị Hai không dám nói. Dạ. Anh Hải Anh ơi, cái lúc mà chị Hai của em á đọc cái profile, đọc cái hồ sơ đúng không? Hồ sơ của anh á, chị Hai em rất là ấn tượng bởi cái vầng trán cao của anh á. Tại vì nhà em á có rất là nhiều người có cái vầng trán giống như vậy. Bản thân chị Hai của em á trán cũng cao giống như anh vậy á. Cảm ơn em đã nói một cái điểm một cái điểm mà anh cũng không biết gọi là tự hào hay không. Cũng có nhiều người nói về cái vầng trán của anh rồi. Cảm ơn em đã nói cho anh điều này. Con nhỏ này nói gì kỳ vậy? Nói vậy anh, tại vì em có cái trán giống vậy á. Hồi xưa bạn em hay chọc em cá la hán á. Cá la hán? Nó dồ quá. Bởi, đừng nói vậy. Nói cái chủ đề chính đi mày. Anh Hải Anh ơi, hôm nay á anh sẽ coi rất là nhiều người, còn 2 người sau chị của em nữa. Nên chị của em không biết á là có được anh chọn hay không. Nhưng mà chị của em nói là cho dù có được chọn hay không á, chị của em cũng sẽ không buồn đâu. Chị của em nói là tình cảm là sự kết nối giữa 2 người. Nếu như mà không có cảm giác thích nhau á thì sẽ không chọn. Và chị của em hiểu điều đó cho nên sẽ không buồn đâu. Mà anh Hải Anh ơi, anh mà không chọn á, chị em quê lắm á. Nhỏ này, quê gì trời, tự nhiên tao có dặn mày nói gì không? Đi ra đi, đi ra. Xin lỗi anh nha. Nó làm em bể quá. Đâu vô em, con nít mà. Anh mới nói chuyện với con bé thì anh cảm thấy nó là một người như thế nào? Nghĩ là hai chị em cũng có phần giống nhau chứ. Cha đoán đã đúng không? Đâu anh đoán cái gì đâu, anh đâu biết gì đâu. Biết đâu, bể em rồi. Thôi thì có bao nhiêu tài năng thì cứ trổ ra hết đi. Lỡ lát nữa không được chọn thì sao? Đúng rồi. Em còn có khả năng hát nữa. Em hay hát những bài mà buồn thì là buồn. Những bài ballad á, những bài mà tâm trạng nó buồn á, thật sự em không có nghe cái lời. Em không biết cái lời nó đang nói về cái gì, nhưng mà em biết là cái bài đó đang buồn. Bây giờ bữa nay không thể nào mà hát cái bài buồn được. Trời, lẽ mới gặp nhau hát bài chia ly nó cũng kỳ. Em không nhớ bài này tên gì. Yêu là chẳng nghe điều gì, yêu là chẳng tiếc chi. Rồi mai đây sau cơn mưa kia em sẽ đến đau thật nhiều, nhưng không hề hối tiếc và chẳng cần lo âu, vì trái tim em không mơ anh chắc sẽ ngừng đập. Chào em. Hơi rung, hơi rung. Hát hay, trời ơi, thấy rung quá trời rung luôn, anh cũng rung, đổ mồ hôi. Em rung quá, em nói em còn rung mà em hát cũng rung, cái gì cũng rung. Anh sẽ còn 2 người nữa. Không biết là anh sẽ chọn ai. Biết là quê thì cũng quê, hy vọng thì cũng hy vọng, nhưng mà nói chung là cũng phải mong. Anh sẽ chọn em. Hy vọng là tương lai tụi mình sẽ có nhiều hơn cơ hội để nói chuyện với nhau. Hy vọng là buổi nói chuyện ngày hôm nay em sẽ có đủ cái màu sắc. Tại vì em nghe nói là anh rất là thích những cô gái mà có nhiều màu sắc. Em không biết là em có 1 màu hay không, hay là em có 2 màu hay nhiều màu hơn và đúng với những cái màu mà anh muốn. Hy vọng là sẽ gặp anh ở vòng sau. Cảm ơn em. Dạ, giờ đi trước nha, bye bye anh. Dạ. Nghe được cái giọng của đối phương thì rất là hay, mà mình rất là tò mò không biết là cô gái là như thế nào. Cho nên mình hồi hộp với tay gần như là không thể nào mà mình di chuyển được. Khi mà mình nghĩ tham gia chương trình thì mọi người sẽ chỉ nhìn 2 phía hết nhau thôi, tức là không phải bị bịt mắt, và nó gần như là làm cho mình cảm giác nó bị
tù túng, hơi bí bách. Cảm giác rất là vui. Có nghĩa là cái cảm xúc từ lần đầu mà coi cái hồ sơ cho tới bây giờ là nó khác rất là nhiều. Lúc mà nhìn mặt thì cái cảm xúc nó không có được như vậy. Bây giờ là cảm xúc nó tăng lên rất là nhiều. Bởi vì thứ nhất là anh có một cái nụ cười rất là duyên, mà lúc đầu là mình hơi bị chê cái bờ môi ấy, nhưng mà bây giờ rất là ấn tượng với cái nụ cười đó. Thứ hai là cái cách nói chuyện rất là ấm áp, và là một cái người đàn ông mà có thể tin tưởng và có thể che chở và bảo vệ người phụ nữ được. Bây giờ chắc tăng lên 80 rồi, cái độ hợp nhau giữa hai người. Lúc mình nắm tay cô ấy thì mình cũng hơi hồi hộp, cho nên mình đổ tay mồ hôi hơi nhiều. Nhưng mình nhớ được cô ấy, tay cô ấy mềm và cũng run run khi mà cô ấy hát. Bên đây mình nghĩ cô ấy là một cô gái rất là sống có nội tâm và có nhiều cảm xúc. Mình bị run á, là run từ giọng nói cho tới hành động, tay chân rồi nó bị run hết luôn. Nhưng mà nhìn ở ngoài không thấy, nhưng cái giọng nó sẽ thể hiện rất là rõ về cái chuyện cái giọng nó bị run á. Cho nên cái chuyện mà giả giọng á, nó cũng sẽ bị run theo. Cho nên ảnh biết mất tiêu cái mà chuẩn bị đó của mình. Lúc đầu mình cũng hơi bất ngờ, tại vì nghe tiếng bước chân, nhưng rồi mình nghĩ bạn này cũng can đảm, cũng đưa em gái tới. Nhưng rồi mình nghe cái giọng này thấy quen quen, và mình nghĩ thì đó bạn này rất là giỏi trong việc lồng tiếng. Mình đã nhận ra được giọng của cô ấy, nhưng mà mình muốn cô ấy được bày tỏ hết khả năng của mình. Và cuộc gặp mặt tiếp theo của Hải Anh sẽ diễn ra ở phòng tập gym 218 Nguyễn Văn Hưởng, Thảo Điền, quận 2. Gym là một cái nơi thú vị, vì mình rất là thích thể thao. Cho mình nghĩ hy vọng là cái người phụ nữ mình sắp được gặp thì cũng có một cái đam mê thể thao như mình. Cô nàng thứ hai là Lệ Hằng, sinh năm 1993, hiện đang làm nhân viên kinh doanh cho một công ty bất động sản, đã trải qua 2 mối tình chính thức và mong muốn tham gia chương trình để tìm người nghiêm túc cho một mối quan hệ lâu dài. Thực sự bây giờ thì em rất là hồi hộp, không biết là bạn đó có giống như trong cái trí tưởng tượng của em không nữa. Em nghĩ thì bạn đó khá là lạnh lùng và em cũng hơi lo một xíu. Em chào anh. Chào em. Anh Hải Anh à? Anh Hải Anh đây. Chào anh, em tên Hằng. Dạ, chào Hằng. Nhìn anh nói chung là cũng khá là giống trong tưởng tượng của em. Nó là giống trong tưởng tượng em, mà giống như thế nào? Thì lúc em có nghĩ là anh dáng người ốm roi roi. Nó chỉ khác một chỗ là khác về trang phục. Tại hôm nay em đi tập gym á, thì em nghĩ là mình mặc đồ sẽ dạng là thể thao hơn. Anh có mang giày thể thao rồi. Dạ thì nhưng mà ý là em nhìn thấy cái vết này em thấy mất cái phần đó. Nhưng mà nói chung là khá là giống với tưởng tượng của em. Em có xem profile của anh rồi, em thấy như anh cũng là một người rất là thích thể thao đúng không? Đúng rồi em. Anh có thích đi tập gym không? Anh thì thật sự anh ít khi đi tập gym trong phòng gym. Anh thì thích tập thể thao ngoài trời hơn là ở trong nhà. Em thì chắc hay tập gym trong phòng gym nhiều hơn nhỉ? Dạ đúng rồi. Thì thường thì buổi tối á, thì em sẽ đi tập gym với tập yoga. Còn thỉnh thoảng thì em mới chạy bộ xung quanh nhà thôi. Nhà anh thì có thói quen là tập thể thao từ hồi nhỏ rồi. Tối anh hay đi đánh box hoặc là anh đi đánh cầu lông. Đôi lúc anh hay đi bơi với bạn bè. Em cũng rất là thích đi bơi. Em cũng tập bơi nhưng mà em chưa có bơi được. Chắc là tại vì thầy dạy bơi của em, thầy nó chưa có chuẩn, cho nên anh nghĩ là em chưa bơi được. Không, nếu mà em nghĩ là nếu mà có cơ hội á, anh tập bơi cho em, nghĩ là em sẽ dễ biết bơi hơn á. Ok. Anh nói là anh thường bận công việc á, là không biết là anh cái thời gian công việc của anh nó như thế nào anh ha? Thì thời gian công việc của anh thì nó cũng như bao nhiêu viên chức bình thường, là từ 8 giờ sáng cho đến 5 giờ chiều. Nhưng mà cộng thêm cái khoảng 2-3 giờ đêm để gặp khách hàng ngoài giờ nữa. Anh thì cũng đang cố gắng hạn chế. Nói chung là sức khỏe mình quan trọng hơn khách hàng. Em cũng làm dạng nhân viên kinh doanh, nhưng mà em làm bên bất động sản. Thì cái giờ giấc á là em nghĩ là em cũng hiểu. Giống như là theo lịch làm việc á thì giờ hành chính 8 giờ sáng 5 giờ chiều. Nhưng mà thật ra khách hàng gọi giờ nào là đi giờ đó. Nhiều khi thứ bảy chủ nhật lên lịch đi đâu đó mà khách gọi cái là hủy hết đi gặp khách hàng.
Tại vì anh thấy là cái khoảng thời gian nó rất là quan trọng, bởi vì sau này mình có gia đình á thì em sẽ phải dành thời gian như nào không? Xưa giờ á em vẫn thích cái kiểu như mà ban ngày á thì em vẫn là lo cho công việc tốt, xong rồi chiều về á thì em vẫn thích đi chợ nấu cơm rồi kiểu như mà chăm sóc cho gia đình á. Dạ em thích như vậy. Giống như bình thường em rất là thích nấu ăn, nhưng mà thường em lại không hay nấu, là bởi vì em đi làm về thường tối em ở nhà một mình thì em rất là lười nấu. Xong rồi thường là thứ bảy chủ nhật á em hay dành thời gian đi siêu thị xong rồi mua đồ về, giống như là cái ngày đó là cái ngày dành cho gia đình. Mặc dù ở trên đây không ở với ba mẹ, chỉ ở với chị em thôi, nhưng mà cái ngày cuối tuần đó là như dành trọn vẹn cho mình thoải mái hơn á. Nhà anh thì có thói quen là cố gắng một tuần là ra ngoài ăn một lần. Chuyện mà ăn chung là một cái chuyện mà anh thấy hầu hết là những gia đình nào cũng làm, tại vì nó là một cái hoạt động rất là hữu ích. Thì anh cũng rất là thích khoảng đó, cũng như dành ra một buổi tối mình ăn chung, nấu những món mà ví dụ là ba mẹ thích, xong rồi ba anh và anh và em anh thì thường hay uống rượu chung với nhau nữa. Anh có thích con gái biết nhậu không? Anh thì nhậu kém thôi, thích những người phụ nữ nào có thể đỡ được đi cùng mình, đỡ được uống được hay nhiêu hay bấy nhiêu. Nãy giờ nói chuyện với em á, anh có cảm nhận gì về em qua giọng nói không? Anh nghĩ em là người rất là năng động, năng động. Em khéo, em vừa biết uống, vừa biết tập thể dục. Em giống như là một full package luôn rồi. Anh nói là em ngại quá. Thực ra lúc mà em xem cái profile của anh á, em rất là thích luôn. Cái đầu tiên á mà đập vô mắt em là anh với em có sinh nhật chung một tháng. Anh nghĩ nếu mà chung một tháng vậy á thì cũng phải có nhiều điểm tương đồng. Dạ, không biết là anh có tin hay không, nhưng mà em tin một chút xíu nào đó về cái 12 cung hoàng đạo á. Anh không tin lắm, nhưng mà mọi người nói nhiều quá anh cũng cảm thấy tin. Cái đó thì nó cũng đúng một phần, thì đúng khoảng 50%. Em sẽ thích tìm hiểu điều gì đầu tiên ở anh? Tìm hiểu về sở thích, về tính tình, về thời gian rảnh rỗi anh hay làm gì. Anh có thích coi phim ma không? Phim ma, anh thấy câu này phụ nữ ai cũng hỏi ta, ai cũng thích coi phim ma. Thường khi mà em đi coi phim ma là người ta đi coi rồi, xong về người ta sẽ nói là phim sợ lắm hay gì đó. Sau em thường là em chuẩn bị tâm lý rất là kỹ trước khi vô coi phim. Em ngồi coi phim mà em bấu tay, bấu chân, bấu tùm lum hết, nhưng mà xong cuối cùng là phim nó không làm cho em sợ. Nghĩa là chuẩn bị tâm lý nó dư á. Lúc nào em đi phim ma vậy em cũng thất vọng hết á. Nhưng mình thích thì mình bấu thôi em, cần gì phải sợ. Lúc nào cũng bị chuẩn bị tâm lý bị dư hết. Thật ra anh là một người sống khá là nội tâm. Anh thích những cái hoạt động một mình trong nhà. Coi phim thì đúng là có người bấu mình thì cũng được, nhưng mà anh nghĩ là chắc nếu mà anh quen em anh phải chuẩn bị tâm lý nhiều. Sức khỏe và tâm lý nhiều, bởi vì như vậy tốt mà, đúng không? Nhưng mà bấu hoài nó cũng đứt cho em. Không, bấu yêu thôi anh, chứ không có gây tổn hại gì đâu. Ý em là vừa bấu vừa xoa. Đúng rồi. Anh chưa thử bao giờ, anh không có biết. Anh thử đi, từ từ rồi em sẽ tạo cho anh cơ hội để anh thử. Giờ em thử bấu trước đi để anh chuẩn bị tâm lý trước được không? Bấu hả? Giờ anh đưa ngón tay thôi, em bấu thử ngón tay anh. Bởi vậy em không bấu em nắm được không? Hả? Em không bấu mà em nắm được không? Thôi bấu đi, anh thích bấu hơn. Cho em mượn tay anh đi. Sao tay anh đổ mồ hôi nhiều vậy? Tại vì anh run em ơi. Tay anh mềm gì? Anh đổ mồ hôi nhiều nên tay anh mềm nữa. Có thiệt nha. Ây da. Ủa em bỏ rồi phải không? Bỏ rồi đó. Đó vừa đấm vừa xoa đó. Ủa đâu em xoa lại anh. Không, em xoa trước em bấu sau. Em xoa trước rồi mới bấu sau. Anh xin lỗi anh, tại đây là lần đầu tiên anh tham gia chương trình này, cho nên anh bị run, cho nên anh không có phân biệt cái nào bấu, cái nào là xoa. Chứ em cũng lần đầu tiên chứ bộ. Nhưng mà em quen cái việc bấu và xoa hơn anh. Bấu xoa những cái thứ xung quanh em thôi mà đâu có ai cho em bấu đâu. Anh Hải Anh ơi. Là nãy giờ nói chuyện với anh á là em cũng cố gắng rất là nhiều. Vì thật sự á là nếu mà gặp một người bình thường ở ngoài á, em ít nói, không bao giờ chủ động bắt chuyện hết á. Mà khi gặp một người là em cảm giác em thích rồi, em muốn nói chuyện rồi, em có cảm tình rồi á, thì em mới nói nhiều, thân rồi em mới nói nhiều, mới nhoi được. Nên thật sự nãy giờ nói chuyện với anh á, em cảm thấy rất là thoải mái. Nếu mà thoải mái hơn thì anh có thể nào ôm em một cái được không? Ôm em một cái hả? Dạ. Anh ngại lắm nhưng mà thôi ok. Tại anh vẫn đổ mồ hôi quá trời kìa.
Thì em đọc hết rồi. Anh nghĩ anh sẽ cho bản thân mình nhiều hơn cơ hội. Dạ rồi, em cảm ơn anh. Cảm ơn Cảm ơn gặp hôm nay. Ok. Khi là gặp cô thứ hai thì thoải mái hơn. Cô ấy thì cũng có nhiều điểm tương đồng với lại mình, thì cũng là một người rất là phù hợp để mình có thể đi một đoạn đường dài. Được ôm cô ấy nữa, đó cũng là một cái điều rất quan trọng. Thì mình nghĩ là khi cô ấy rồi thì mình cảm giác có một cái gì đó xúc tác rất là mãnh liệt bên trong, và mình cảm thấy là nó sẽ cũng một cái quyết định của mình trong những cái sự lựa chọn tiếp theo. Anh Hải Anh sau khi em gặp mặt á, về ngoại hình thì giống như em tưởng tượng, nhưng mà về tính cách thì tốt hơn, dễ thương rất là nhiều. Vì lúc đầu á, em cứ nghĩ là ảnh lạnh lùng và khó gần, không có cởi mở, nhưng mà sau khi gặp em mới thấy là anh là một người rất là dễ nói chuyện và dễ tiếp xúc. Anh cũng mang cho em cảm giác thoải mái hơn rất là nhiều. Nói chung là em rất là thích cuộc nói chuyện vừa rồi. Khi mình ôm cô ấy thì mình hình như cô ấy là một cô ấy có mái tóc ngắn. Cô ấy là cô ấy run, thì đúng như cô ấy nói, cô ấy đang gồng lên rất là nhiều trong cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay. Qua cái cách nói chuyện của Hải Anh thì mình cảm thấy là ảnh vẫn muốn tiếp tục tìm hiểu về mình nhiều hơn, và mình nghĩ là anh sẽ chọn mình. Mình tự tin khoảng 80%. Xe hồng lại tiếp tục đưa Hải Anh đến điểm hẹn cuối cùng là quán cà phê Evita 230 Nguyễn Văn Hưởng, Thảo Điền, quận 2. Ứng cử viên cuối cùng là một cô nàng trẻ trung, đáng yêu. Cẩm Phương, sinh năm 1995, hiện đang là nhân viên tuyển dụng, nhân viên văn phòng, đã trải qua 3 mối tình và rất thích mẫu bạn trai chín chắn, chững chạc. Mình thấy mình với Hải Anh có nhiều điểm giống nhau, như là thích nấu ăn, thích chơi thể thao và thích đi du lịch nữa. Thì những điểm đó có thể làm cho mình với Hải Anh có nhiều điểm chung để tìm hiểu nhau kỹ hơn. Em chào anh. Anh chào em. Dạ, em tên là Phương. Em biết sơ sơ về anh thì em biết anh tên là Hải Anh. Anh lớn hơn em đến 6 tuổi lận. Đọc cái profile của anh á thì em thấy em với anh có một số điểm giống nhau, cho nên em quyết định tham gia chương trình này. Nãy em có nói về vấn đề tuổi tác đó, thì anh nghĩ tuổi tác nó là một vấn đề không quá quan trọng. Tại vì tình cảm thì nhiều người 71 vẫn lấy người 17 vẫn Không, dạ không, ý là em nói ra để cho anh biết cái tuổi của em á, chứ cái vấn đề tuổi tác thì nó cũng không có quan trọng đối với em. Em thích các anh lớn hơn mình từ 6 đến 7 tuổi trở lên. Tại vì em nghĩ là các anh như vậy thì họ có một cái trưởng thành nhất định để có thể che chở và bảo vệ em. Em đặt cái con số là 6 đến 7 tuổi hay là cứ trên tuổi mình là được? Trên 6 đến 7 tuổi anh. Hiện tại thì em đang làm nhân viên tư vấn tuyển dụng. Em gặp rất là nhiều bạn, thì cái mức độ tuổi mà em nhận định để có thể hỗ trợ mình về việc mặt tình cảm cũng như tinh thần có thể lớn hơn mình, trưởng thành hơn mình, thì cái độ tuổi từ 6 đến 7 tuổi trở lên thì họ có thể sẽ lớn hơn em. Em cũng là nhân viên làm việc văn phòng đúng không? Dạ đúng rồi. Ngoài giờ làm việc của em có làm những công việc gì khác không? Dạ không, thì cái thời gian công việc của em thì nó nguyên một ngày rồi, thì buổi tối về á em chỉ relax cho bản thân thôi. Hiện tại thì em cũng có sắp sửa tham gia một khóa học bơi để tự relax cho bản thân mình, chứ em cũng không có làm thêm công việc gì hết anh. Trước giờ em chưa biết bơi đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà vậy thì nếu em đi chơi á, thì em thích đi những du lịch những nơi nào? Em thì thích những nơi lạnh lạnh như là Sapa, nhưng mà em vẫn chưa được đi Sapa. Hai người yêu nhau mà lên đó thì rất là ấm. Anh nghĩ là ở Sài Gòn thì ngoài Sapa ra thì mình ở Sài Gòn mình có cái Băng Đăng á, nó cũng là một nơi rất là lạnh. Thì anh nghĩ đó cũng một cái nơi hẹn hò lý tưởng cho tụi mình. Trước giờ em hay đi ở đâu rồi? Em thì thường hay đi những cái quán bình thường thôi. Nó có cái không gian nó yên tĩnh. Nếu mà đi quán cà phê thì em sẽ chọn những không gian yên tĩnh để mình có thể nói chuyện với là cái người mình đi cùng.
chứ không thích ồn ào. Ra là đi đâu không quan trọng là mình đi với ai. Dạ đúng rồi. Thì anh thì cũng không được đi nhiều nơi lắm do điều kiện vật chất cũng như là điều kiện thời gian thì hầu như không có nhiều. Dạ. Cho nên anh thường hay dành thời gian để anh chơi những môn thể thao hoặc là dành thời gian một mình để mà coi phim. Thì không biết là em có chung cái sở thích đó của anh không nhỉ? Dạ. Thường thì em đi làm về thì em sẽ ít hiếm khi đi cà phê với bạn bè lắm. Khi mà tan ca xong rồi thì em sẽ đi về ăn tối xong rồi về nhà tự relax cho bản thân bằng cách xem phim hoặc là đọc sách. Em có thấy là ở trong sở thích của anh hay chơi game hả? Ừ đúng rồi, anh có hay chơi game em. Con trai thì anh thấy hầu như là đều thích chơi game. Lớn rồi thì cũng ít thời gian chơi game. Anh dành thời gian để đọc sách, coi phim hoặc là trò chuyện với bạn bè nhiều hơn. Em có một cái món quà nhỏ muốn tặng cho anh đó. Em tặng anh, em nghĩ là nó hơi trẻ con nhưng mà nó cũng sẽ thiết thực khi mà mình đi Đà Lạt. Anh có thể đoán nó là cái gì? Anh nghĩ đó là một cái đồ chùm đầu, một cái nón chùm đầu. Không phải, cho anh đoán lại lần nữa. Một cái khăn. Cái này là một đôi tóc. Đôi tóc này thì nó có một đôi. Em có một đôi, giờ em tặng anh một đôi. Anh cảm ơn em. Cảm ơn anh. Cái món quà này thì nó sẽ rất là hữu ích trên những cái vùng đất lạnh và anh hy vọng là nếu có dịp thì tụi mình sẽ được du lịch cùng nhau. Dạ. Cảm ơn anh. Anh thấy tay em làm sao? Anh thấy tay em nhỏ. Dạ. Nhưng mà tay mềm. Tay em không có mềm. Tay không mềm á, anh thấy mềm mà. Tay em cũng rung. Dạ. Anh lần đầu tiên lên TV. cũng là lần đầu tiên gặp một người lạ. Dạ. Anh cảm giác mình hồi hộp bởi vì mình không biết là mình sẽ phải lựa chọn như thế nào. Dạ. Đây anh hôn em một cái. Sau khi mà em gặp Hải Anh rồi á, thì em thấy là Hải Anh với em càng có những điểm chung. Thì mong là Hải Anh và em sẽ tiếp tục đồng hành với nhau ở vòng thứ 2. Đây là một cô gái tặng cho mình món quà mà rất là dễ thương. Một cô gái tặng cho mình một cái tất mà sắp tới dịp Giáng sinh. Khi gặp rồi thì em thấy là Hải Anh cũng khá là giống trong tưởng tượng của em về tính cách. Thì Hải Anh là một người trầm tính và chững chạc. Nghĩ đây là một cô gái nghĩ nhiều đến người khác. Thì em có tặng Hải Anh một món quà. Thì món quà đó vừa trẻ con nhưng mà nó cũng thiết thực trong thời gian sắp tới. Nếu mà Hải Anh đi du lịch thì em nghĩ Hải Anh chắc chắn sẽ thích món quà đó. Ở vòng 1, nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Lát nữa thì Hải Anh sẽ đưa ra quyết định chọn cô gái nào. Thật sự bây giờ cảm giác của mình rất là hồi hộp, không biết là anh ấy sẽ chọn ai. Nhưng mà dù sao thì mình vẫn muốn là Hải Anh sẽ chọn mình. Mặc dù là 3 cô gái ai cũng có một nét đẹp riêng, ai cũng có một tính cách riêng, nhưng chính Hải Anh sẽ là người cảm nhận được ai là người hợp với mình nhất. Và em tin Hải Anh sẽ chọn mình. Hiện tại thì mình cảm thấy rất là hồi hộp, không biết là Hải Anh sẽ chọn cô gái nào. Thì mình rất mong là anh ấy sẽ chọn mình, cùng anh ấy bước tiếp vào vòng 2 để có thể tìm hiểu nhau nhiều hơn. Xin chào tất cả mọi người. Sau khi mà kết thúc buổi trò chuyện với cả 3 người thì mình cảm thấy 3 cô gái đều rất là đáng yêu, rất là giỏi và rất là thú vị. Cả 3 cô ấy đều có những cái đặc điểm chung là đều biết nấu ăn, hay thích dành thời gian cho gia đình cũng như là cho người yêu của mình. Và mình nghĩ đấy là một cái tiền đề rất là tốt để mà mình có thể lựa chọn một trong 3 người. Hai em rất là ấn tượng bởi cái vầng trán cao của anh á. Nếu mà có cơ hội á, anh tập bơi cho em, nghĩ là em sẽ dễ biết bơi hơn á. Em có một đôi, giờ em tặng anh một đôi. Nếu có dịp thì tụi mình sẽ được du lịch cùng nhau. Em thì anh rất là ngạc nhiên. Anh thấy em là một người rất là thú vị vì cái bài hát của em dành cho anh và cái người em gái. Anh rất là bỡ ngỡ, rất là thú vị về điều này. Với em thì
anh cũng luôn luôn thích đến tập thể dục cùng với là người yêu, vì anh thấy đây là cơ hội để mà mình có tập khỏe khoắn. Anh cảm ơn em vì món quà. Anh đang dự tính nó sẽ ra Bắc thêm nhiều nơi nữa trong vài tháng tới, thì anh chắc chắn sẽ mang cái tất đó theo bên người. Anh sẽ tặng một bông hồng. Anh nghĩ với cô gái này thì sẽ là một cô gái phù hợp với anh trên nghĩa dạng gia đình hơn. Tại cô ấy rất là, anh cảm giác cô ấy là biết chăm lo về mặt cảm xúc của anh rất là nhiều. Cho nên anh mong muốn thì sau cái chương trình này thì mình vẫn có thể là một người anh em tốt. Cảm ơn em đã dành thời gian đối với chương trình. Dạ. Thì anh rất là thích món quà đó. Chưa có ai tặng tất cho anh bao giờ luôn. Mong là anh sẽ chọn ra người phù hợp đối với mình. Anh cảm ơn em. Dạ rồi, em cảm ơn anh. Cái quyết định cuối cùng của mình là cô gái thứ ba. Mình đã phân vân rất là nhiều, vì mình cảm giác như đây sẽ là một người em rất là chu toàn. Cảm giác của mình thì mình nghĩ là mình sẽ được chọn, nhưng mà bây giờ thì từ chối. Thì Hải Anh cũng có một cái phần đúng, do mình thiên hướng về gia đình, thì chắc là Hải Anh nghĩ mình sẽ là một người em gái thì sẽ tốt hơn. Sau khi từ chối ứng cử viên thứ nhất, nhân vật chính sẽ cùng hai ứng cử viên còn lại trải nghiệm những hoạt động thú vị để tiếp xúc, tìm hiểu nhau kỹ hơn. Cuộc cạnh tranh để chiếm được trái tim của nhân vật chính sẽ thế nào đây? Như bình thường tụi em ở nhà tụi em ăn uống như thế nào? Anh ăn gì đó? Anh thì thực sự anh rất là dễ ăn. Em dễ ăn tại vì em lớp 10 em vô đây rồi, em ở nội trú mà. Cho nên cái môi trường ở tập thể với lại ăn đồ nhiều thứ, cái gì cũng ăn được. Nếu như mà dễ nuôi. Mình nghĩ là Hải Anh sẽ nghiêng với lại cô gái đầu tiên, cô gái với mái tóc màu vàng có cá tính. Hải Anh là một người trầm lặng, khi mà Trang bước vào thì sẽ làm cho cuộc sống của Hải Anh nó sôi động hơn. Phụ nữ là phải dễ nấu, em có nấu được không? Em nói vô đùa. Em sẽ đi chơi mua đồ, anh phải nấu. Bây giờ chưa nấu được chứ. Có ăn gì không? Còn em? Thật ra em nghĩ là nấu không quan trọng có người phụ mình nấu thôi. Khi không phải là phụ gì hết, đứng nhìn hay là đứng rửa cọng rau, lấy cái chén thôi là mình có động lực mình nấu luôn. Nói chung là có một người đồng hành cùng mình, biết chia sẻ thì anh nghĩ là điều hạnh phúc nhất của một cặp đôi luôn. Thì bây giờ mình sẽ có một cái thử thách nho nhỏ là làm bánh. Anh nghĩ làm bánh là một cái thứ rất là thú vị. Thì mình cũng sẽ có một thử thách nhỏ là xem mà ai làm bánh ngon hơn. Em cảm thấy thế nào? Được. Em rất là nôn nao được làm, đúng rồi. Đấy, thật ra thì anh cũng chưa làm bánh bao giờ, và anh nghĩ ở đây mọi người cũng chưa làm bánh bao giờ, nên anh nghĩ là cơ hội sẽ là chia đều cho cả hai. Và thử thách đầu tiên Hải Anh dành cho các bạn gái là thử tài khéo tay cho việc nội trợ. Cả ba đã cùng đến tiệm bánh Sweet and Sour Baking số 9 Ngô Quang Huy, Thảo Điền, quận 2 để thực hiện thử thách này. Liệu cô nàng nào sẽ chinh phục được bao tử của anh chàng? Hôm nay mình thay mặt cho Sweet and Sour hướng dẫn các bạn làm bánh cupcake vani. Bánh của mình thì gồm có bột, mì, đường, sữa, dầu, bột nổi và bột soda. Ban đầu mình sẽ trộn bột trước. Công thức của mình sẽ có 95g bột. Tiếp đó mình sẽ đông bột nổi. Thử đây. Tiếp theo là 1/2 cộng với 1/8 teaspoon soda. Sau khi đông bột nổi xong thì chúng ta sẽ trộn đều cái bột nó lên. Mình sẽ để bột qua một bên và đập trứng vào trong bowl. Sau khi đập trứng xong thì mình sẽ bỏ đường vô 85g đường. Đổ vào đây luôn. Rồi 1/4 cúp dầu. Cũng có vài người làm bánh cho anh ăn
thì tại vì anh rất là thích ăn bánh, thì em thấy là từ đường đến trái tim của người đàn ông thấy dễ nhất là qua đường bao tử. Vậy tính ra anh là người đàn ông đầu tiên mà em làm bánh cho ăn luôn. Anh thật là hạnh phúc. Còn em thì sao? Em làm Em chưa bao giờ làm hết. anh cũng hạnh phúc luôn. Vì lần đầu tiên mà mình vào bếp và làm bánh cho một người đàn ông thì mình cảm thấy là giống như là những người bạn bè lâu ngày tụ họp lại xong rồi cùng làm bánh, cùng trò chuyện, nó rất là tự nhiên và rất là thoải mái, và cảm thấy rất là thích cái buổi làm bánh ngày hôm nay. Anh thích màu gì? Anh thích màu đen với màu xám. Anh thích màu đen, anh thích màu này thôi. Dạ, cảm ơn chị. Và một nhân vật đặc biệt đã xuất hiện. Đó là ai? Thì nãy giờ ở bên trong kia là các bạn đã có làm bánh. Thì thời gian làm bánh không nhiều, nhưng mà các bạn thấy là cũng được một cái trải nghiệm. Cũng là con thì thích ăn bánh, ăn rất là ngọt. Đàn ông thì chắc Hảo ngọt. Cho nên cũng là một cái hay, tại vì trong tương lai thì nó cũng là một cái thử thách để mà cho tương lai, cho khi xây gia đình á, thì mình sẽ có con nít. Thì sẵn tiện đây á, thì con muốn mời cô đến đây để mà thử bánh. Tại vì cũng người trong nhà của mình, phụ nữ thì sẽ hiểu được cách là ai là người phù hợp với lại bản thân con nhất. Thì cô cứ cho con ý kiến. Ok. Hôm nay được sự ủy quyền của mẹ, tại vì mẹ đang bận công tác nên cô sẽ là người đại diện để xem Hải Anh ra mắt hai người bạn thế nào. Trong gia đình thật ra Hải Anh là một người con rất là ngoan, tính cách cũng hơi trầm tính, hơi cá tính đó. Nên hầu như là bạn gái của Hải Anh là mình cũng chưa được giới thiệu. Thì hôm nay thì cô và gia đình cũng rất là mong muốn được xem người bạn gái của Hải Anh như thế nào. Lúc mà mình cầm khay bánh bước ra và nhìn thấy có một cô áo trắng ngồi kế bên Hải Anh thì cảm thấy bất ngờ khủng khiếp, là không nghĩ là chương trình sẽ mời cả người nhà của Hải Anh tới đây. Thì lúc đầu cứ nghĩ là chắc là mẹ của Hải Anh. Bắt đầu tự nhiên cảm thấy khớp, cảm thấy lo lắng, hồi hộp, ngồi xuống không biết phải nói gì với cô lúc này. Đây là cô Hồng, cô của anh. Chào cô. Chào cô. Đây là Hằng. Dạ con tên Hằng. Còn em Trang. Chào cô. Dạ. Lúc mà vừa bước ra được anh Hải Anh giới thiệu là có cô của anh thì mình cũng rất là bất ngờ luôn. Cả hai người đi cùng con hành trình cái quãng đường cũng rất là xa, đã trải qua rất là nhiều khó khăn nhọc nhằn để làm ra được cái bánh này. Thì mong cô thử và cho ý kiến nhiệt tình. Trước khi cô thử thì cho con nói chút xíu. Thì thật ra con không có khéo trong việc trang trí, nhưng mà trong 6 cái này con chú tâm nhất là đến cái bánh này. Dạ, là vì lúc nãy anh Hải Anh có ra một cái yêu cầu nho nhỏ xíu, là một cái bánh cho cả con trai và con gái. Ví dụ như một nhà có cả con trai và con gái thì con mới làm cái này, nó là một trái tim màu hồng và màu xanh, là màu của trai và gái. Và trên đó có hai cái loại cớm nó ngược màu lại, là sự hòa quyện của một gia đình. Đó là con muốn gửi cho anh Hải Anh. Con thì con làm rất là nhiều màu, tại vì anh Hải Anh có nói là cũng cái nãy cái đề bài là 4 đứa con gì đó, bốn đứa con, còn 2 là 2 đứa lớn. Thì con mới nghĩ là 4 đứa con thì tất cả sẽ là tình yêu của ba mẹ dành cho 4 đứa. Thì đây là 4 cái bánh có trái tim dành cho 4 đứa con. Còn 2 cái bánh này không hề có trái tim nhưng mà có sô-cô-la, tức là món mà Hải Anh thích. Thì 2 đứa sẽ cùng một sở thích là sô-cô-la để có thể ăn 2 cái này. Cô muốn ăn cái nào cũng được, con tự tin cái nào cũng ngon. Trước khi cô ăn thì cô cũng cảm ơn hai cháu đã rất là nhiệt tình và rất là dồn hết cái tâm huyết của mình để mà tạo nên một cái bánh và cái giá trị của gia đình. Cốt lõi là gia đình là chính ha. Thì cô thì dùng thử cái tiên là của Hằng. Dạ. Nó rất là vừa, nó không bị ngọt lắm. Dạ. Cái vỏ ngoài thì nó rất là giòn, ở trong thì nó lại kem. Ngon vậy. Hải Anh có dùng thử luôn.
Rồi tiếp theo ha, cô thử bánh của bé Trang nha. Của bé Trang á là nó ngọt hơn của Hằng. Và cái vỏ ngoài của Trang thì nó không giòn, Thằng này thích ăn ngọt lắm. Anh rất là thích ăn ngọt, bởi vì thích cho nên anh đặt tiêu chuẩn khá là cao với độ ngọt. Trong suốt cái cuộc trò chuyện từ trưa tới giờ á, mình cảm thấy là mình rất là ít giao tiếp với anh Hải Anh hơn. Mình cảm thấy là cái ánh mắt và cái sự quan tâm của anh Hải Anh về phía Trang nhiều. Hôm nay cô đến đây để mà thưởng thức hai cái bánh này rất là vinh dự ha. Nhưng mà về cái kết quả cuối cùng thì chắc là cô để nhận phần cho Hải Anh. Hải Anh là người quyết định. Khó mà đưa cái quyết định thiệt á, tại vì càng ăn thì càng cảm thấy mỗi cái bánh có một cái đặc biệt khác nhau. Cái bánh này thì nó sốt ngọt, nó có hơi cái vị mặn, còn cái bánh này thì nó có vị bùi kem nhiều hơn. Cái này nó có cái lạ là nó có, do anh ăn phải cái phần mà nó có nhiều hột nó nhai nó vui, và cái vị ngọt anh cảm giác nó nhiều từ cái hột ra. Còn phần này nó cái cảm giác nó đậm hơn do mà ăn xài cốm. Nếu phải chọn mà để mà ăn hai cái liên tục thì anh nghĩ anh sẽ ăn cái này. Tại vì bây giờ anh nếu mà phải ăn nhiều thì nó cái vị ngọt đây nó cảm giác nó hơi quá. Cái cô Hằng thì ăn cảm giác nó vừa, độ ngọt vừa. Cảm ơn hai em đã làm cho anh và cô anh 12 cái bánh rất là ngon. Dạ, em cũng cảm ơn anh là đã cùng đứng làm chung với tụi em từ nãy tới giờ, cũng chịu khó ăn những cái bánh đầu tiên mà tụi em làm ra. Con cũng cảm ơn cô là có mặt ở đây và cũng thử và cho ý kiến với tụi con. Cảm ơn cô ạ. Cảm ơn cô, là đây là lần đầu tiên con làm bánh. Con cũng không biết cái độ ngọt như thế nào, tại con cứ nghĩ là làm cho nó đẹp để đúng cái tiêu chuẩn là cho con thích ăn thôi, cho nên nó hơi ngọt. Thì đây sẽ là một cái kinh nghiệm để mà nếu có làm bánh nữa thì sẽ làm tốt. Cảm ơn cô ngày hôm nay ta tới đây để chịu đựng và ăn cái độ ngọt của con. Và cảm ơn anh Hải Anh đã ở bên cạnh hỗ trợ em làm cái bài học đầu tiên này. Cảm ơn anh rất nhiều. Thật sự là trong lúc làm bánh thì mình cũng cảm thấy là hơi mất tự tin một xíu, vì mình có gặp vấn đề trong khâu trang trí nè, với lại mình cảm thấy là Trang bắt chuyện với anh Hải Anh nhiều hơn. May mắn là cái bánh mình được anh Hải Anh chọn, mình mới lấy lại được cân bằng một chút xíu. Đây là lần đầu tiên mà mình làm bánh, cho nên là cái việc mà bánh nó có cái vỏ không được giòn hay là nó quá ngọt thì mình vẫn chưa biết được là cái lý do nằm ở đâu. Nhưng mà khi mà cô nhận xét như vậy thì ăn bánh thì đúng là giống như cô đã nhận xét, không có cảm thấy buồn gì hết, tại vì đây là lần đầu tiên mình làm. Mình sẽ rút kinh nghiệm cho những lần sau, mình phải vươn lên chứ không có gì phải buồn những cái đã qua cả. Cái lời nhận xét của cô á, con làm mình cảm thấy rất là vui khi mà cô khen xong rồi cũng được anh Hải Anh khen á, thì mình cảm thấy là có động lực hơn rất là nhiều. Bánh của Hằng ngon hơn thì anh Hải Anh chọn bánh của Hằng. Buồn thì có thể là ví dụ 100% buồn thì mình cũng có 20-30% buồn, chứ không thể nào nói là công sức mình bỏ ra mình không được chọn thì mình không buồn. Trang là một người rất là năng động, cá tính, và Trang cũng khá là nhạy bén để biết bắt chuyện với người khác hơn. Hằng là một cô gái rất là độc lập, rất là tự tin và cũng có chính kiến của mình. Mình cảm thấy đây là một cái đối thủ đáng, là một cái đối thủ phải dè chừng. Sau cái cuộc thi làm bánh này thì em cảm giác như em rất thích Trang. Trang là một cô gái thú vị. Bản thân em là người ít nói, cho nên Trang sẽ là một người rất là phù hợp. Cô ăn thử và gặp mặt hai bạn đó thì cô cảm giác cô có ý kiến gì không? Thì cái này cũng rất khó cho cô, tại vì các bạn rất là năng động, như 19, 10 vậy đó. Cô nghiêng về bạn Hằng một tí. Ngoại hình thì bạn ok, chững chạc, phù hợp với con. Cô chỉ góp ý thôi, còn quyết định này vẫn là Hải Anh ở chỗ của con ha. Con thì cũng đã có những quyết định cho mình rồi. Con thấy Hằng cũng là một người rất là hay, rất là thú vị. Không biết cô nghĩ sao về Trang? Trang thì là một cô bé rất là dễ thương, đáng yêu, ngoại hình rất là xinh xắn. Nhưng mà về ở độ tuổi của con, giữa con và Trang thì nó sẽ có một cái gọi là chênh lệch á, ngoại hình đó. Thì cô nghĩ là Hằng sẽ là phù hợp với con hơn.
Con cảm ơn cô, con những lời khuyên thì con sẽ cân nhắc rất là kỹ về những vấn đề này. Thử thách cuối cùng trước khi từ chối ứng cử viên tiếp theo là một thử thách về vận động ở khu leo núi nhân tạo Post Rock Climbing 188/1 Nguyễn Văn Hưởng, Thảo Điền, quận 2. Nhưng mà em có giờ chơi leo núi chưa? Em không có leo núi mà nhà em hay leo cây thôi. Vậy thì em quá tốt rồi. Ở dưới quê em toàn đu cây mà. Leo cây cũng không biết luôn, bây giờ làm sao đây? Không, mình có thể tập để anh thật ra đây cũng là lần đầu tiên anh ở đây. Chung được trải nghiệm thích quá. Mình đẩy cái này lên, đẩy lên bằng qua trái, bóp vô người mình. Cái này nó xuống mà giống như cao su, cái lò xo vậy đó, xuống từ từ. Em sử dụng chân nhiều lên á thì nó đỡ mỏi tay hơn. Em đẩy chân nhiều lên, tay sức đẩy chân đẩy lên. Trang em đạp lên, đẩy chân lấy chân đạp lên, dùng sức chân thôi. Mệt quá. Từ từ coi, đẩy chân. Mệt đó thì đẩy chân thôi, cố gắng thẳng duỗi chân ra được. Em buông tay. Rồi từ từ thôi, thẳng chân ra. Để ra rồi, từ từ rồi. Wow! Giờ em không biết xuống làm sao. Thả người ra, thả tay ra. Em tự leo xuống. Ồ, khỏe quá. Quay đây. Từ từ. Em thấy cảm giác lúc mà ở trên kia rồi mà lúc hạ xuống em như thế nào? Cực kỳ thích luôn. Em không dám thả. Em thả. Em bò xuống lại. Cảm giác mà được rơi tự do, em muốn nó có thêm một đoạn dài nữa để em rơi tiếp. Quá tuyệt. Em nghĩ sao nếu mà leo lại thêm lần nữa? Được. Đổi vị trí leo lại tiếp. Đổi vị trí lại tiếp hả? Đúng rồi. Rồi lên liền, đổi vị trí lại tiếp. Ai là người thắng cái cuộc thi này anh sẽ dành cho một phiếu massage miễn phí trong vòng 5 phút. 5 phút không đã. Em muốn bao nhiêu phút? Chốt giá nửa tiếng. Nửa tiếng hả? Chốt giá nửa tiếng. Rồi ok, nửa tiếng luôn. Anh sẽ lấy cái mức là được không? 1, 2, 3, 4, 5. Cục màu xám ở phần dưới của nó, cục bự này nè. Mà leo lần đầu á, cái đoạn đường đầu tiên là mình cảm thấy rất là thoải mái, leo cũng nhanh, nhưng mà do cái đoạn trên là mình hết sức rồi á nên mình không leo nổi nữa. Còn khi mà thi lại lần 2 thì cái đoạn đường nó ngắn lại và mình tự tin hơn là mình sẽ chiến thắng. Lệ Hằng đang chiếm ưu thế hơn về sự khéo léo. Liệu với hoạt động leo núi thì Thiên Trang có tiếp tục để cho Lệ Hằng ghi điểm với Hải Anh nữa hay không? Cố lên. Bám ở đâu trời ơi. Thưa các bạn, áo đỏ đã leo được phía sau của bạn áo trắng, khoảng cách là 50 cm. Ê, đội áo trắng đó vừa bị trượt chân. Leo không được luôn á trời. Em cố gắng đạp bằng chân phải lên, rồi nhấc cái chân đỏ. Đạp từ từ cái màu thôi. Vâng thưa các bạn, đội trắng đã sắp tiến tới bước đỏ. Cùng đỏ trên, tới cho em. Còn miếng nữa. Tới vô. Rồi ok rồi. Ok. Hey. Cố lên em. Em xuống trước đi. Rồi thả xuống. Đẩy ra. Đấy, từ từ rồi đẩy ra. Hay quá. Thả ra, em thử thả ra một lần đi. Cảm giác em thử ra một lần như thế nào. Đẩy chân ra. Từ sáng đến giờ á thì mình vẫn cảm thấy là tình cảm của anh Hải Anh và Trang cũng rất là tốt. Chung là mình không phải là mình quá là lo lắng, không hiểu anh Hải Anh đang nghĩ gì thôi. Xin tuyên bố. Đưa tay lên. Anh xin chúc mừng em. Cảm ơn em. Hãy dành cơ hội cho bạn được 30 phút massage với anh. Ok fine. 5 phút hay 3 phút ta? 50 phút. 50 phút hả? Đúng rồi. Ý anh hỏi 5 hay 30 thì là 50. Sau trò vận động tốn khá nhiều sức lực thì ưu thế vẫn đang nghiêng về Lệ Hằng.
Nhưng cuộc trò chuyện cuối cùng với hai cô gái sẽ giúp Hải Anh khẳng định được tình cảm thực sự của mình lúc này đang nghiêng về ai. Sau cuộc thi vừa rồi thì mình thấy là cả hai người phụ nữ của mình đều rất là cố gắng rất là nhiều. Và mình thấy đây là một cái hoạt động thể thao mà mình rất là thích. Và mình luôn luôn hy vọng là cái người phụ nữ của mình có thể tham gia nhiều hoạt động như này hơn với mình cho những cái chuyến đi tới. Vì mình rất thích leo núi và cũng đi khám phá những cái vùng đất mới. Đây là lần đầu tiên mà mình được tham gia cái trò leo núi này luôn. Thì cảm giác đầu tiên là rất là lo không biết là nó có rớt xuống lúc nào không. Xong rồi leo lên được á, thì cảm thấy rất là thích. Sau trò chơi này thì mình cảm thấy rất là mệt mỏi như hai tay hai chân luôn. Đây là lần đầu tiên mà mình leo núi và đúng là phải có sức mạnh hơn, phải bền bỉ và dẻo dai hơn nữa. Nhưng mà cảm thấy rất là thú vị bởi vì được trải nghiệm một cái mới như thế này. Mình có nghe nói là Hằng tập gym trong thời gian dài rồi, cho nên là cái sức bền của Hằng với lại của mình là có sự chênh lệch. Mình cũng biết điều đó, nhưng mà lúc nãy mà mình đã cố gắng hết sức rồi. Hằng làm rất là tốt. Cả ba đã di chuyển đến khu nghỉ dưỡng Thảo Điền Village 195, 197 Nguyễn Văn Hưởng, quận 2. Lệ Hằng và Thiên Trang, ai sẽ là người được Hải Anh tỏ tình ở đây? Thì thích những cái nơi này nó yên tĩnh, phù hợp với những nơi để cầu hôn. Ngày hôm nay nói chuyện với Hải Anh thì mới biết là Hải Anh thích màu đen. Và cảm thấy mình cũng chọn đúng. Hồi nãy Hải Anh có một like cho bộ đồ. Khi mà thấy Hằng với Hải Anh đi chung với nhau thì Hải Anh mang sơ mi trắng, còn Hằng mang một cái váy mullet màu trắng nữa, cho nên là cái cảm giác hai người đó giống như là cô dâu với chú rể vậy. Cảm thấy cái hình ảnh rất là đẹp. Mặc dù là bây giờ bạn đang là tình địch của mình, nhưng mà đẹp, và mình cảm thấy giống thì mình cứ nói là giống thiệt. Cảm thấy đẹp đôi sao á. Là nhiều khi em thấy anh với bạn nói chuyện á, em cũng nghe thôi, cũng không biết phải nói gì hết. Đó là cảm xúc là em lắng nghe nhiều hơn. Phụ nữ nhiều khi tuyệt vời nhất là khi không nói gì cả. Đó là một cái rất là khó, nhưng mà anh nghĩ nó có một cái điểm nhấn của một phụ nữ. Nhưng mà anh thì mình cảm xúc là mình phải chia sẻ nhau rất là nhiều. Vì nếu mà không chia sẻ được thì mọi chuyện nó sẽ không đến đâu. Em không phải là tiếp người là sống nội tâm, không phải là không chia sẻ, nhưng mà nói chung là cần thời gian. Không phải là mình gặp nhau trong một ngày mình có thể nói hết tất cả những thứ. Em phải chờ lại một xíu, ví dụ như anh còn cảm thấy anh tò mò, anh muốn tìm hiểu về em thì mình sẽ có cơ hội cho nhau. Chứ em ví dụ như hôm nay em nói nhiều quá, sao anh nói thôi nói nhiều quá biết hết rồi, thôi không tìm hiểu nữa. Anh nghĩ là thời gian của chúng ta dường như không còn nhiều, nhưng mà anh thì vẫn hy vọng là có được thêm nhiều cơ hội để mà tìm hiểu em. Ở đây hy vọng là ngày hôm nay để lại cho em một cái ấn tượng, một cái khoảnh khắc mà khó phai. Cho dù có chuyện gì xảy ra thì anh vẫn chúc em được thành công trong tương lai. Dạ. Em cảm ơn anh. Thực ra là sau hôm nay, ví dụ như được thì tốt, còn không được thì mình có thể là anh em, bạn bè. Anh rất là thích. Em rất hy vọng. Anh rất là thích trở thành những người anh em. Nhưng em không thích điều đó. Tình cảm em dành cho Hải Anh sáng giờ nó bị chia thành 3 giai đoạn. Là trong cái vòng 1 á, cái vòng gặp dấu mặt đầu tiên thì em cảm thấy là rất là thích, em đặt rất là nhiều niềm tin. Nhưng mà sau cái giai đoạn mà hoạt động buổi trưa á thì em lại bị tụt xuống. Nói chung là lúc đó em thật sự là em không còn tự tin gì hết. Nhưng sau cái cuộc nói chuyện vừa rồi thì em được vực dậy cảm xúc của mình nhiều hơn và em tự tin hơn rất là nhiều. Hip hop chút chứ nào. Hip hop mà. Thích hip hop không? Thích nhảy không? Em không nhảy được. Không nhảy được. Về bạn Trang thì lúc đầu thì em khá là lo lắng cho em, vì em thấy là bạn khá là hoạt bát, năng nổ. Bây giờ em lại có một cái cảm giác khác, là em nghĩ là từ những cái điều hoạt bát năng nổ đó của bạn thì có thể là Hải Anh sẽ cảm thấy vui vẻ, giống như là mình thoải mái hơn trong anh em trong công việc chơi với nhau.
Còn hiện tại thì em cảm thấy là em không còn lo lắng về bạn Trang như lúc đầu nữa. Sau cả ngày hôm nay á thì em có nhận xét gì về anh không? Vẫn như cũ, anh là một người rất là ấm áp, có một nụ cười rất là dễ thương. Cảm ơn em. Em đã khá trông trên. Trông trên, anh thấy mọi thứ đều rất là trông trên đúng không? Cuộc đời em này giống cuộc đời vậy, có lúc bồng bềnh như thế này á, lúc nào mình chìm nó cũng hay. Nên em có sẵn sàng chìm với anh không? Chắc chắn là em sẽ chìm. Chắc chắn em sẽ chìm luôn. Bởi vì em không biết bơi. Em không biết. Đâu, anh biết bơi là được, em có thể bám vào người anh mà. Anh sẽ cố gắng nổi. Còn những trường hợp khác thì bản sự tùy duyên. Thì hôm nay thì anh cảm thấy là siêu vui luôn. Thế nhưng mà cuộc đời anh chưa bao giờ vui như thế này. Anh nghĩ là mình đã cho bản thân mình rất là nhiều cơ hội. Như hồi nãy em có chia sẻ là tới đây để em biết là em có phù hợp để có người yêu hay không, hay chỉ là bạn thân thôi. Nếu như anh không chọn em thì tất nhiên em phải về và suy nghĩ lại bản thân của mình như thế nào. Em cứ hãy nói những điều mà em muốn nói anh, tại vì thời gian chúng ta cũng không còn nhiều nữa. Em thật sự thích anh. Cảm ơn em. Anh sẽ cân nhắc về điều này. Giống như chúng ta đang chơi trò chơi vậy. Chúng ta đang thật lòng đó nha. Mình đã thật lòng, mình thích nhau thật lòng thì mình mới ở đây với nhau ngày này. Anh muốn nắm tay em lúc này so với cái nắm tay hồi sáng cảm thấy khác không? Khác nhiều em. Đây là bàn tay mạnh mẽ hơn, cứng rắn hơn. Cảm thấy trái tim nó hơi nhảy một chút. Anh thấy hơi loạn nhịp tim hồi sáng chắc khoảng 80 thì bây giờ lên khoảng 90 rồi. Thì tim của anh á? Tim của em. Anh bắt làm sao mà tới tim ghê vậy? Anh đang bắt đây nè. Còn tim anh thì sao? Tim anh thì khoảng 120 rồi. 120. Ủa bao nhiêu là mức trung bình? Khoảng 70. Hy vọng là chúng ta sẽ có cơ hội. Trang là một cô gái rất hay. Mình chụp hình ở đây với Trang thì là một điểm rất là đẹp. Chụp hình của Trang cái toát lên một cái sự hồn nhiên và một cái cá tính. Trong cuộc sống tương lai, cô ấy sẽ là một người có thể hỗ trợ cho mình rất nhiều. Những lúc mình vui, buồn, những lúc mà mình cảm thấy là không có ai ở đằng sau lưng, thì đây sẽ là một cô gái có thể giúp mình cảm thấy là lên được, vượt khỏi cái bờ vực thẳm của cuộc sống. Suy nghĩ trong đầu và cái khả năng mà sẽ được Hải Anh chọn thì chắc cũng tầm 90%. Và thật sự nếu có 99,9% thì vẫn có 0,01% là chưa chắc chắn, vẫn có chuyện gì cũng có thể xảy ra. Cho nên là mình cứ hy vọng là sẽ chọn mình. Hằng là một cô gái luôn cho mình cảm giác an toàn. Ở cô ấy có một cái sự trầm nhất định mà mình nghĩ là một phụ nữ từng trải cũng có. Đây là một quyết định thật sự rất là khó khăn. Sau khi từ chối ứng cử viên thứ nhất, nhân vật chính sẽ cùng hai ứng cử viên còn lại trải nghiệm những hoạt động thú vị để tiếp xúc, tìm hiểu nhau kỹ hơn. Cuộc cạnh tranh để chiếm được trái tim của nhân vật chính sẽ thế nào đây? Mình tự tin ở quyết định cuối cùng của anh Hải Anh là anh sẽ tỏ tình với mình. Cảm giác bây giờ là tim đập rất là nhanh. Thật sự là rất hy vọng là Hải Anh sẽ chọn Trang. Anh rất tiếc. Đóa hoa này thật sự anh không muốn đưa cho em. Nhưng mà anh cảm thấy anh rất là có lỗi vì cả ngày hôm nay em đã phấn đấu rất là nhiều. Thì anh vẫn hy vọng là mình sẽ có nhiều cơ hội với nhau để gặp nhau trong tương lai. Anh sẽ giới thiệu cho em những người anh nghĩ là em sẽ rất thích.
hồi nãy 99,9%, em nhích lên xíu rồi. Nhưng mà như em đã chia sẻ từ đầu là 0,01 cũng có thể xảy ra. Và giống như là hồi nãy em đã rất là ấn tượng với hai bộ đồ của hai người và kiểu cô dâu và chú rể đó, thì điều đó đã trở thành sự thật. Và em nghĩ là hai người hợp biết nhau. Chúc mừng anh vì đã tìm được cô gái của mình. Chúc mừng Hằng vì đã tìm được anh ấy anh. Cảm ơn Trang rất là nhiều. Cảm ơn anh. Mình sẽ đưa ra quyết định từ chối Trang. Vì ở Trang mình cảm giác như là một người mình có thể chia sẻ buồn vui, cùng nhau ăn uống, chia sẻ như những người anh em. Chuyện cũng đã xảy ra rồi thì bây giờ cũng không còn gì có thể nói được nữa. Chắc là phải về suy nghĩ xem bản thân mình còn thiếu cái gì. Và có thể là đây không phải là người phù hợp với mình. Đời còn dài, còn rất là nhiều cơ hội. Chắc chắn cũng sẽ có một người phù hợp với mình đang ở đâu đó thôi. Trải qua một ngày tìm hiểu và cùng nhau trải qua các thử thách, nhân vật chính sẽ lựa chọn và đưa ra quyết định từ chối người thứ hai. Ứng cử viên cuối cùng được giữ lại sẽ là người được tỏ tình. Cảm giác của em như thế nào? Bây giờ thì thật sự em mới run. Em mới run. Đúng rồi. Đây anh nghĩ đó là một cái điểm cực kỳ đẹp mà anh luôn luôn muốn để mà tỏ tình. Anh luôn luôn thích là uống một ly rượu với lại người đối diện của mình, cùng ngồi với mình, và anh có một món quà nho nhỏ tặng em. Anh thật sự trước giờ anh rất là ít tặng hoa, anh hầu như là không tặng ai hết, nhưng mà anh hy vọng là tụi mình sẽ có nhiều cơ hội với nhau hơn sau cái chương trình này. Dạ em cảm ơn anh. Em rất là thích hoa hồng. Em từng nghĩ thôi, ví dụ như ai mà tặng em bó hoa hồng đỏ là em đổ ngay. Không, em nói thật. Anh cũng rất là vui, rất là hạnh phúc vì anh cũng đã làm được cái điều mong muốn trong ngày hôm nay, là kiếm được một người để mà anh tặng một đóa hoa. Không có cái gì mà nó hạnh phúc hơn trong ngày hôm nay. Em cũng cảm ơn anh rất là nhiều. Đây là cơ hội cho hai đứa mình có thể tìm hiểu nhau nhiều hơn. Và em hy vọng là ngày hôm nay là ngày đáng nhớ của hai đứa. Dạ. Em có đồng ý cùng anh đi tiếp con đường này không? Đồng ý. Chúc mừng Hải Anh đã tìm được người phù hợp với mình. Chúc hai bạn sẽ vun đắp cho tình cảm này đơm hoa kết trái. Mời quý vị và các bạn đón xem tập tiếp theo trên kênh HTV7, Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 20h30 thứ ba hàng tuần. Niềm hạnh phúc trong tôi cứ lớn dần thêm. Chỉ cần nụ cười ấy đã làm con tim sao xuyên. Mọi thứ dường đứng yên lạc lối trong tình yêu đâu. Hãy gần thật gần bên nhau, nhẹ trao vòng tay. Bao ước mơ không còn xa. Hãy vững tin vào chính khát khao này và hạnh phúc sẽ luôn luôn kề sát bên. Yêu là chọn. Quyển sách đó tên là Vô Thường và anh sẽ gửi tặng cho. Mời quý vị cùng đón xem chương trình vào lúc 22h45 thứ tư hàng tuần trên kênh HTV7, Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh